nay Mỹ chở Timmy đi sân bay mọi người. Tiễn Timmy lên máy bay mọi người. Đây thì đông lắm, không có chỗ đậu xe nữa, hết chỗ. Sợ không thể đi kịp, có 1 tiếng rưỡi. Timmy đang chờ trên Không biết con đi kịp hay không. What should I say? How do you say this? Thank you everyone for watching or something. I don't know. Cảm ơn mọi người xem video.